Vậy là sau một quá trình dài chuẩn bị hồ sơ, nộp visa và có kết quả đậu visa, thì bây giờ bạn đang trong quá trình đóng gói đồ đạc để bay qua Đức. Vậy thì đâu là những thứ mà bạn nhất định phải mang qua Đức mà không có được quên? Trong video này thì mình sẽ không đề cập đến những thứ bạn sử dụng hàng ngày như là điện thoại, máy tính, bàn chải đánh răng vân. Những thứ đó thì bạn nhớ, quần áo nữa, đồ ăn nữa, thì những thứ đó thì bạn nhớ đóng gói nha. Và video ngày hôm nay sẽ tập trung vô 5 thứ mà bạn nhớ mang qua Đức. Cái quan trọng đầu tiên đó là giấy tờ. Thì trong giấy tờ bao gồm hộ chiếu bạn phải mang, và nếu như mà bạn có vé máy bay thì bạn nhớ in ra. Mặc dù mình biết là có vé điện tử rồi, nhưng mà mình có bản in trong tay thì mình vẫn cảm thấy yên tâm hơn. Ví dụ như là ngộ nhỡ điện thoại có trục trặc hay là whatever, bạn có trục trặc thì bạn luôn luôn có bản in vé bay của bạn để đi kèm. Nếu bạn bay qua Đức và bạn đã đặt vé tàu hoặc là vé Flixbus để đến từ, ví dụ như là bạn bay qua Frankfurt, thì từ Frankfurt bạn đến nơi mà bạn học hoặc là bạn sinh sống ở Đức, thông thường thì mọi người sẽ đi bằng vé tàu Deutsche Bahn hoặc là vé xe bus, Flixbus. Thông thường khi mà mua vé trước thì bạn sẽ có một vé điện tử, thì bạn cũng nên in vé tàu hoặc là vé Flixbus để kèm với hồ sơ của bạn luôn. Ngoài ra thì những giấy tờ cần thiết khác tùy theo trường đại học của bạn có yêu cầu hay không, hoặc là cơ quan làm việc của bạn có yêu cầu hay không. Ví dụ như là bằng đại học, bảng điểm đại học, chứng chỉ ngoại ngữ tiếng Đức hoặc là tiếng Anh, vân vân. Nếu mà giấy tờ bằng tiếng Anh thì bạn công chứng 1 hoặc 2 bản sao cầm cho chắc ăn. Hoặc là giấy tờ này bằng tiếng Việt thì bạn dịch thuật, công chứng và mang theo 1-2 bản bên mình. Vì nếu như mà cần thiết thì bạn đỡ phải qua lại Việt Nam, hoặc là đỡ phải chờ một thời gian dài người thân ở Việt Nam gửi giấy tờ qua Đức cho bạn. Có một điều rất quan trọng liên quan đến giấy tờ. Có liên quan đến giấy tờ không ta? Thật ra là liên quan đến hình thẻ. Thì lúc mà bạn mới qua Đức thì bạn cần khá là nhiều hình thẻ để nộp hồ sơ cho trường, để làm thủ tục giấy tờ vân vân. Thì cách tốt nhất là bạn nên mang theo tầm khoảng 5-10 tấm hình thẻ. Khổ ở bên Đức là khổ 35-45, thì mang nhiều thêm một chút để bạn đỡ công qua Đức, rồi mới qua Đức rồi phải đi chụp hình rồi tùm lum kiểu, thì tốn công sức. Còn một lý do khác mà mình thấy đó là lúc mà mình chụp hình thẻ ở Việt Nam thì nhìn, ý là hình thẻ thì nhìn cũng không đẹp lắm, nhưng mà nhìn hình thẻ chụp ở Việt Nam á, thì nhìn nó đẹp hơn là hình thẻ chụp ở bên Đức, mà bên Đức chụp hình thẻ rất là mắc nha. Nên nếu được thì bạn mang hình thẻ từ Việt Nam qua thì ok hơn. Cái thứ hai đó là thuốc. Nếu như bạn có sử dụng thuốc nào mà đặc trị cho bạn ở Việt Nam mà bạn cần uống hàng ngày thì bạn nhớ mang theo. Tại vì một số loại thuốc ở bên Đức thì bạn cần phải có đơn của bác sĩ để có thể mua ở tiệm thuốc. Nếu như bạn nào qua mùa đông thì thông thường trời sẽ lạnh, thì bạn mang dự trù như là những loại thuốc như thuốc cảm, thuốc đau đầu, thuốc ho vân vân. Những loại thuốc dạng này thì vẫn bán ở bên Đức, nhưng mà mang theo dự trù cho một vài ngày đầu thì vẫn là hơn. Ngoài ra thì mình thấy là khi mùa đông lúc mà mình mới qua thì mình hay bị cảm, thì lúc đó mình có thuốc đau đầu, thuốc hạ sốt nên giúp mình rất là nhiều. Ngoài ra thì ngày xưa lúc mà ở Việt Nam thì mình rất thích kẹo ngậm ho. Qua Đức kẹo này giống như là thần kỳ vậy á, nhưng mà hồi đó mới qua không biết là kẹo ngậm ho nào bên Đức tốt hay là sao, thế nên mình thường mang từ Việt Nam qua. Nhưng mà ở đây được một thời gian rồi thì kẹo ngậm ho của bên Đức cũng rất là tốt, nên bây giờ thì mình mua bên Đức không à. Cái thứ ba nữa là tiền mặt. Thông thường thì nếu bạn là sinh viên á, thì bạn hoặc là qua đây đi làm dưới dạng thẻ cơ hội, thì thông thường là bạn sẽ có tài khoản khóa Block account. Hoặc là nếu bạn có người thân ở Đức thì ok. Nếu như bạn không có người thân ở Đức thì tháng đầu tiên bạn phải đến Đức, bạn phải đăng ký địa chỉ cư trú, sau đó thì mới có thể mở tài khoản ngân hàng. Thì quá trình này có thể kéo dài tầm 3 tuần, có khi kéo dài hơn 1 tháng nữa. Nên để cho chắc ăn thì bạn nên mang tiền mặt theo để có thể trang trải cho những tuần ban đầu. Vậy thì bao nhiêu là đủ? Cái này cũng tùy nữa, tùy vào cách bạn chi tiền, tùy vào những khoản mà bạn cần phải chi. Ví dụ như là nếu bạn cần phải chi cho nhà ở nữa, mang tầm khoảng từ 800 đến 1.000 euro, mình nghĩ chắc là đủ cho tháng đầu tiên, mang dư, đỡ hơn mang thiếu. Cái tiếp theo cũng khá là quan trọng, đó là vật dụng cá nhân. Ví dụ như là kem dưỡng, kem trị bỏng, kem trị sẹo, vân vân. Có một vài thứ mà mình mang từ Việt Nam qua, ví dụ như kem nghệ.
Và kem kem này kem chị gì nhở, lâu không xài cũng quên rồi. Nhưng mà nói chung á, đối với các bạn có nghĩa là những đồ mà dưỡng da hoặc là những thứ vật dụng mà bạn hay thường sử dụng mà ban đầu bạn mới đến Đức thì chưa có thời gian để kiếm đồ, tại vì bạn có rất nhiều thứ khác phải lo, thì bạn mang những vật dụng cá nhân của bạn đi để mà có thể sống sót vài tuần ban đầu. Và cái cuối cùng mà thông thường thì mọi người không có hay nghĩ đến, ví dụ như em trai mình mới qua Đức gần đây thì em trai mình cũng không nghĩ đến thì luôn, mà mình cũng quên nói, đó là chuyển điện, ổ chuyển điện. Ở bên Đức thì mọi người xài chấu tròn, nên nếu như mà laptop hoặc là bàn chải đánh răng điện hoặc là điện thoại của bạn xài chấu dẹp thì bạn nhớ mang theo một cục chuyển điện. Ở bên Đức cũng bán, nhưng mà nếu như mà bạn cất cánh mà bạn đến Đức vào buổi tối, điện thoại hết pin hoặc là laptop hết pin thì nếu mà bạn có ổ chuyển điện tiện hơn rất là nhiều. Vậy là đây là 5 vật dụng mà mình thấy rất là cần thiết khi mà bạn đóng đồ để đi qua Đức. Chúc bạn một hành trình thuận lợi và enjoy your time here.